nữa vô ngày phát dân ngặt nỗi mình còn bận phá sân, chờ con đầy đủ nghĩa nhân ra tay tế độ dắt lần về ngôi. Có ngày mở rộng quý khôi, non thần gian chuyển cùng ngồi xử phân. Quyền cơ mới tạo xây dần, đồng về Phật cảnh 10 phần xinh tươi. Thanh tiên vừa nhích miệng cười, chúc mừng trần thế có người chân tu. Ngày nay vừa lúc trăng thu, tiết trời ảm đạm ít màu gió mây. Mưa phùn lác đác đường bay, cánh tràng thơ thần thân thầy bơ vơ. Tuân chuyên tạo hóa thờ, đưa người lương thiện lỡ bờ xa quê. Ru con buồn ngủ chưa mê, tầm đòi lên kén sợ dê phá chuồng. Nở cười cho lộ soi muôn, đem điều cai nghiệt phá tuồng phân yêu. Đến sao phách lạc hồn siêu, ra rời thân thể mang nhiều quả ương. Ai ơi hãy ngắm cho tường, nhìn ông tận mặt hùng cường làm chi. Viết tại nhà thương Chợ Quán ngày 25 tháng 8 năm Canh Thìn. Nam mô A Di Đà Phật.